Thiền thôi miên, tôi xinh đẹp. Chào bạn, tôi là Cha KTT. Để thực hiện bài thiền này, bạn hãy chọn một không gian yên tĩnh, thư giãn và lắng nghe trọn vẹn những gì tôi nói. Bạn có thể nghe vào bất cứ khoảng thời gian nào trong ngày và hãy lắng nghe liên tục trong 21 ngày để có kết quả tốt nhất. Nào chúng ta cùng bắt đầu. Bạn hãy từ từ nhắm mắt lại. Hít một hơi thật sâu và thở ra thật nhẹ nhàng, thư giãn. Hít một hơi thật sâu và thở ra thật nhẹ, thả lỏng toàn bộ cơ thể, thả lỏng đôi mắt, thả lỏng hai cánh tay, thả lỏng bàn tay, thả lỏng từng ngón tay, thả lỏng vùng ngực, thả lỏng vùng eo, thả lỏng hai chân, thả lỏng bàn chân, thả lỏng từng ngón chân, thả lỏng tâm trí, thả lỏng đầu óc. Bạn đang cho phép cơ thể và tâm trí của mình được thư giãn hoàn toàn. Thư giãn đến từng bó cơ, thư giãn từng tế bào bên trong cơ thể. Bạn đang cảm nhận cơ thể nhẹ bẫng như một chiếc lông vũ. Tôi là một cô gái xinh đẹp. Tôi là một cô gái xinh đẹp. Tôi sang trọng và cao quý. Tôi sang trọng và cao quý. Tôi xinh đẹp hơn mỗi ngày. Tôi xinh đẹp hơn mỗi ngày. Tôi tôn trọng vẻ đẹp của mình. Tôi tôn trọng vẻ đẹp của mình. Tôi luôn xinh đẹp và rạng rỡ. Tôi luôn xinh đẹp và rạng rỡ. Tôi tự tin về mọi mặt của bản thân. Tôi tự tin về mọi mặt của bản thân. Tôi lựa chọn để trở nên xinh đẹp và rực rỡ. Tôi lựa chọn để trở nên xinh đẹp và rực rỡ. Tôi có một làn da mịn màng khỏe mạnh. Tôi có một làn da mịn màng và khỏe mạnh. Đôi mắt tôi sáng ngời và hiền dịu. Đôi mắt tôi sáng ngời và hiền dịu. Gương mặt tôi thon gọn, xinh tươi, rạng rỡ. Gương mặt tôi thon gọn, xinh tươi, rạng rỡ. Tôi có chiếc cằm gọn gàng xinh xắn trên chiếc cổ cao gầy thanh mảnh. Tôi có chiếc cằm gọn gàng xinh xắn trên chiếc cổ cao gầy thanh mảnh. Mái tóc của tôi suôn mượt với từng sợi tóc khỏe mạnh. Mái tóc của tôi suôn mượt với từng sợi tóc khỏe mạnh. Đôi môi của tôi luôn mềm mịn đầy sức sống. Đôi môi của tôi luôn mềm mịn đầy sức sống. Lông mi của tôi mọc dày và dài, giúp ánh nhìn thêm thu hút và ấn tượng. Mọi người xung quanh tôi đều xinh đẹp, tốt bụng và đáng yêu. Mọi người xung quanh tôi đều xinh đẹp, tốt bụng và đáng yêu. Vẻ đẹp của tôi là tự nhiên. Vẻ đẹp của tôi là tự nhiên. Tôi tự tin với chính mình. Tôi tự tin với chính mình. Tôi trông thật xinh đẹp. Tôi trông thật xinh đẹp.
Tôi luôn nói những điều tốt đẹp. Tôi luôn nói những điều tốt đẹp. Tôi được bao quanh bởi những thứ tốt đẹp. Tôi được bao quanh bởi những thứ tốt đẹp. Tôi giải phóng sự tiêu cực. Tôi giải phóng sự tiêu cực. Tôi lấp đầy tâm trí tôi và mọi người với những suy nghĩ tích cực. Tôi lấp đầy tâm trí tôi và mọi người với những suy nghĩ tích cực. Tôi thu hút rất nhiều vẻ đẹp vào cuộc sống của tôi. Tôi thu hút rất nhiều vẻ đẹp vào cuộc sống của tôi. Tôi khỏe mạnh và hạnh phúc. Tôi khỏe mạnh và hạnh phúc. Tôi yêu bản thân theo cách của tôi. Tôi yêu bản thân theo cách của tôi. Tôi có một thân hình cân đối và khỏe mạnh, giúp tôi có một dáng người đẹp. Mỗi tế bào trong cơ thể của tôi đều khỏe mạnh và xinh đẹp. Chúng tỏa ra vẻ đẹp bên ngoài. Mọi đặc điểm trên khuôn mặt của tôi đều xinh đẹp và hấp dẫn. Tôi có một giọng nói ngọt ngào và êm ái. Tôi có một giọng nói ngọt ngào và êm ái. Mọi người luôn yêu thích giọng nói của tôi. Mọi người luôn yêu thích giọng nói của tôi. Tôi bước đi một cách duyên dáng, trông thật thanh lịch và quyến rũ. Tôi luôn suy nghĩ tích cực, điều đó giúp tôi rực rỡ hơn. Sự hạnh phúc bên trong tạo nên sự xinh đẹp và hấp dẫn bên ngoài. Tôi luôn nhìn vào mặt sáng của mọi thứ và điều đó thể hiện trên gương mặt của tôi. Tôi có một nụ cười rạng rỡ làm say đắm trái tim của mọi người. Tôi quan tâm đến bản thân cũng như mọi người xung quanh. Điều này làm cho tôi xinh đẹp hơn. Tôi yêu cơ thể của mình và chăm sóc nó bằng cách ăn các loại thực phẩm lành mạnh. Tôi giải phóng sự tiêu cực trong cơ thể và tâm trí của tôi. Tôi lấp đầy tâm trí với những suy nghĩ tích cực. Tôi thu hút rất nhiều vẻ đẹp vào cuộc sống của tôi. Tôi khỏe mạnh và hạnh phúc. Tôi khỏe mạnh và hạnh phúc. Tôi yêu mọi phiên bản của bản thân. Tôi yêu mọi phiên bản của bản thân. Tôi yêu phiên bản mà tôi đang trở thành. Tôi yêu phiên bản mà tôi đang trở thành. Tôi yêu tất cả các đặc điểm trên cơ thể của tôi. Tôi yêu tất cả các đặc điểm trên cơ thể của tôi. Tôi nhìn thấy vẻ đẹp thực sự của tôi. Tôi nhìn thấy vẻ đẹp thực sự của tôi. Tôi trân trọng vẻ đẹp của tôi. Tôi trân trọng vẻ đẹp của tôi. Tôi thấy vẻ đẹp của tôi cả bên trong và bên ngoài. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân. Tôi công nhận giá trị của bản thân hàng ngày. Tôi có một cơ thể, tâm trí và tinh thần khỏe mạnh. Tôi yêu người mà tôi nhìn thấy trong gương mỗi ngày. Tôi tin tưởng hoàn toàn vào bản thân. Những người khác có thể thấy vẻ đẹp của tôi tỏa sáng. Tôi xứng đáng được thấy mình xinh đẹp. Tôi xứng đáng được thấy mình xinh đẹp. Tôi mạnh mẽ để vượt qua mọi khía cạnh tiêu cực hiện diện trong cuộc sống của tôi. Tôi luôn sẵn sàng đối đầu với những gì cần làm,
với tình yêu trong trái tim của tôi. Tôi có sức mạnh bên trong để đối mặt với mọi vấn đề trong cuộc sống. Tôi có sức mạnh bên trong để đối mặt với mọi vấn đề trong cuộc sống. Mỗi ngày, trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Mỗi ngày, trái tim của tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi tự tin về phiên bản mà tôi trở thành. Tôi tự tin về phiên bản mà tôi trở thành. Tôi có tất cả sức mạnh và ý chí mà tôi cần. Mỗi ngày tôi đều tập trung vào sức mạnh bên trong của mình. Tôi có thể tự bảo vệ mình trước mọi tổn thương xảy ra. Cuộc sống cho tôi tràn đầy niềm vui. Cuộc sống cho tôi tràn đầy niềm vui. Sức mạnh bên trong của tôi phát triển mạnh mẽ hơn mỗi ngày. Sức mạnh bên trong của tôi phát triển mạnh mẽ hơn mỗi ngày. Tôi yêu bản thân. Tôi yêu bản thân. Tôi xứng đáng có được những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Tôi xứng đáng có được những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Tôi xinh đẹp. Tôi rạng rỡ. Tôi gọn gàng. Tôi đáng yêu. Tôi tự tin. Tôi yêu bản thân mình. Tôi xinh đẹp. Tôi rạng rỡ. Tôi gọn gàng. Tôi đáng yêu. Tôi tự tin. Tôi yêu bản thân mình. Tôi xinh đẹp. Tôi rạng rỡ. Tôi gọn gàng. Tôi đáng yêu. Tôi tự tin. Tôi yêu bản thân mình.